Hai món ngon làm từ hoa chuối lại thích hợp cho mùa nóng, đó là món gỏi hoa chuối và canh chua hoa chuối. Cùng một hoa chuối, phần hoa non có màu trắng, ăn giòn, ngọt hơn, Vân dùng làm gỏi. Vỏ già bên ngoài có màu đậm này, ăn dai hơn, Vân nấu canh chua hoa chuối. Các bạn bấm vào link video để xem cách xử lý hoa chuối sao cho không bị đen ha. Các món gỏi nộm rau trộn của Việt Nam mình luôn có đủ 2 trong 1, đó là đạm và chất xơ. Phần đạm thường là tôm, thịt, đậu phộng. Phần xơ là các loại rau. Gỏi hoa chuối thì có bông chuối và các loại rau thơm. Tôm này Vân mua loại đã được nấu chín bán sẵn, về chỉ cần hâm nóng lại, vậy cho tiện ha. Nếu tôm nhỏ thì không cần phải làm bước này. Tôm loại to và dày thế này thì Vân thích xẻ làm đôi để nó quyện với các nguyên liệu khác trong món gỏi cho dễ ăn. Ức gà này Vân luộc, có cho vào ít hành tây thái lá, muối và tí gừng nên thịt gà rất thơm ngon. Xong rồi xé nhỏ ra như vậy để trộn rau. Xay vào tí tiêu cho thịt gà có thêm vị tiêu cho thơm ha. Lần này Vân dùng ức gà ăn cho dễ tiêu và ít mỡ, nhưng có thể dùng thịt ba rọi, thịt heo cũng được ha. Nước mắm trộn rau Vân làm hơi khác một tí so với nước mắm chấm để rau trộn không bị ra nước. Các bạn bấm link video ở trên để xem ha. Cách làm dầu hành chua ngọt để trộn rau sao cho hành có màu đỏ đẹp, hành không bị hăng. Các bạn bấm link. Có sẵn một lọ hành phi giòn như thế này trong nhà rất là tiện. Khi dùng là có liền mà không cần phải cắt, thái, chiên hành mỗi lần cần đến. Cách làm hành phi giòn và trữ lâu vẫn giữ được độ giòn. Các bạn bấm vào link ở trên để xem ha. Vân dùng rau thơm này, nhưng thích rau thơm nào cho vào rau đó. Cứ thoải mái sáng tạo vì gỏi theo sở thích của mình để ăn cho ngon miệng ha. Ăn rau thơm nhiều tốt. Lá rau thơm này to nên Vân sẽ cắt nhỏ ra trước khi trộn vào với các nguyên liệu khác để nó hòa quyện với nhau dễ hơn và cũng dễ ăn hơn. Gỏi hoa chuối thì phải có hoa chuối bào sợi nè. Vậy là đầy đủ các nguyên liệu cho món gỏi hoa chuối rồi. Vân chỉ trộn đủ cho 4 phần ăn nên cho vào mỗi thứ khoảng 1 cúp. Để dành lại mỗi nguyên liệu một ít cũng có cái hay là nếu lỡ tay nêm mặn quá thì vẫn còn nguyên liệu chưa nêm nếm để chêm vào. Lượng thịt gà cũng khoảng tương đương với hoa chuối. Rau thơm cắt nhỏ. Rau thơm nhiều vào cho ngon. Rau thơm và tôm Vân thường không cho hết vào mà chừa lại một ít để khi cho gỏi ra đĩa xếp tôm lên trên, rắc thêm rau thơm cho có màu sắc bên trên cho hấp dẫn. Hành đỏ ngâm chua ngọt. Hành phi và đậu phộng rang thì Vân không cho vào trộn chung mà Vân để rắc lên trên cùng. Bởi vì cho vào trộn chung hành phi và đậu phộng sẽ thấm nước trong rau và mềm ra, mất đi độ giòn ngon. Chan nước mắm chua cay ngọt trộn rau lên. Thêm nước dầu hành có vị chua, ngọt và béo cho rau trộn có vị thơm ngon đặc biệt hơn. Trộn cho đều và nêm nếm lại sao cho món gỏi rau có vị chua ngọt mặn vừa ăn. Nếu cần thì chêm thêm nước mắm trộn rau và nước dầu hành chua ngọt. Hoa chuối thường dính với nhau một chùm nên Vân làm cho nó tơi tơi ra và hòa đều vào các nguyên liệu khác để ăn cho nó ngon. Cũng có thể cho thêm bắp cải thái mỏng và cà rốt để trộn chung với hoa chuối cũng rất ngon ha. Nhưng hôm nay Vân chỉ làm hoa chuối. Màu hành đỏ tươi, màu xanh của rau thơm, màu trắng tự nhiên của hoa chuối. Màu sắc rất là chất, rất mộc mạc ha. Khi ăn thì ngay đầu lưỡi đã cảm nhận ngay vị chua, ngọt, the, cay. Vào trong miệng rồi thì giòn giòn của rau tươi. Khi nuốt vào rồi lại cảm nhận cái vị béo bùi của đậu phộng, của dầu hành phi. Mùa hè nóng gỏi rau là dễ ăn nhất. Thường thì gỏi rau hay được dọn kèm với bánh phồng tôm hoặc bánh tráng.
Bánh tráng mè này Vân bỏ vào lò vi sóng quay 1 phút là nó chín phồng vừa ăn như vậy. Rất là tiện. Vậy là đầy đủ rồi, dọn gỏi lên bàn để ăn thôi. Mấy cái vỏ hoa chuối bên ngoài Vân giữ lại để làm đĩa đựng gỏi. Rất là xinh luôn. Lúc này mới là lúc rắc hành phi và đậu phộng rang vàng giã nhỏ lên nè. Đậu phộng rang vàng Vân cho vào máy xay quay vài phát cho nó hơi bể vụn ra, ăn cho ngon. Gấp gỏi bỏ lên bánh tráng, cắn miếng bánh tráng giòn, có rau trộn đầy đủ vị chua, cay, bùi, béo, rất là đặc biệt. Vân rất thích các món rau trộn của Việt Nam mình, rất là ngon. Thêm một món ăn từ hoa chuối cũng rất thích hợp cho mùa nóng, đó là canh chua hoa chuối. Dùng me để tạo vị chua cho món canh. Đây là me Vân dầm ra từ trái me chín với nước nóng, xong lọc bỏ xác vào hột, rồi cho vào khuôn làm cà rem để bỏ tủ đông và dùng dần. Ngoài ra còn dùng thêm cà chua vừa tạo độ ngọt và có thêm vị chua cho món canh. Cà chua Vân lấy bỏ cuống, xẻ chữ thập và trụng nhanh qua nước sôi, lấy ra cho vào nước lạnh thì nó trong thế này. Lúc này lột bỏ vỏ cà chua rất là dễ dàng. Canh chua thì phải có rau ngò om. Cái vị ngò om này rất là đặc biệt. Không tìm thấy một rau thơm nào của Tây có thể thay thế cái mùi của rau ngò om. Ngò gai cũng cắt khúc. Các loại rau thơm này làm nên mùi thơm đặc biệt của món canh chua, mà nếu thiếu là mất ngay mùi đặc trưng của canh chua ngay. Hành ngò cắt nhỏ. Canh chua hoa chuối Vân chỉ dùng cà chua, hoa chuối và các loại rau thơm này. Nhưng nếu thích thì cho thêm giá, thơm chín cũng rất ngon. Cà chua cắt múi cau. Canh chua tôm hoa chuối thì phải có hoa chuối là nhân vật chính ha. Các nguyên liệu nấu canh chua đã đầy đủ rồi. Vân làm nóng nồi để phi tỏi đây. Canh chua thường phải có vị tỏi cho nó thơm. Tỏi vàng thơm rồi thì lấy ra để riêng một bên. Bây giờ Vân phi hành cho thơm để xào tôm. Hành đã vàng và thơm lắm rồi. Vân cho tôm vào xào đây. Tôm này đã được lột vỏ và bỏ chỉ đen sạch sẽ rồi. Vân cho vào máy xay vài vòng cho tôm hơi nát ra một tí cho nó ngọt nước ha. Nêm vào tí muối và tí xíu tiêu cho tôm có vị mặn mà một tí. Xào cho tôm săn và chuyển màu hồng thì cho tôm ra tô. Lúc này Vân chắc dầu tỏi vào nồi và giữ lại phần tỏi phi. Vân xào cà chua với dầu tỏi, cho cà chua ra màu một tí, cho canh chua có màu đỏ đẹp. Cho me dầm vào, cho nước vào. Vân dùng 3 cúp nước nấu từ xương. Các bạn xem video cách nấu nước dùng từ xương sao cho thơm ngon và chất lượng ha. Đậy nắp lại nấu cho nồi nước sôi lên. Nồi canh sôi lên như vậy thì thường có bọt nổi lên trên. Vớt hết bọt bỏ đi cho sạch sẽ ha. Vân nêm thử nước canh vừa ăn chưa. Nếu cần thì nêm thêm muối, nước mắm cũng được luôn. Canh chua nêm mắm ok ha. Vân nêm vào tí đường để trung hòa vị chua của me, cho canh chua dễ ăn hơn. Nêm lại lần nữa xem thử canh vừa ăn chưa. Nêm sao cho canh có đủ vị chua ngọt, mặn vừa ăn là được. Vân cho tôm trở lại nồi. Nấu cho nồi sôi trở lại là cho hoa chuối vào. Dùng đũa làm cho hoa chuối ngập trong nước canh và hoa chuối rời ra. Nấu cho nồi canh sôi lên. Khi canh sôi, bọt cũng nổi lên nhiều trở lại. Vớt hết bọt bỏ đi nè. Xong là cho hết tất cả rau thơm vào và nhấc ra khỏi bếp liền. Bởi vì hoa chuối rất nhanh chín, nấu sao cho hoa chuối không bị mềm quá mà vẫn còn độ dai dai một tí, ăn cho ngon miệng ha. Múc canh ra tô và ăn khi canh vẫn còn nóng cho ngon nè.
cho tí tỏi phi lên trên tô canh ăn cho thơm ngon. Vâng, cảm ơn các bạn đã xem video của Vân. Hy vọng các bạn thích video và nhiệt tình cho Vân một cái like nè. Nhớ đăng ký theo dõi kênh để nhận video mới từ kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.